Mỹ triển khai tàu ngầm hạt nhân sát Nga, chuyện gì đang xảy ra? Tại sao Tổng thống Mỹ, ông Donald Trump lại ra lệnh đưa những cỗ máy chiến tranh tối tân này đến gần lãnh thổ của Nga? Liệu đây có phải dấu hiệu của một cuộc đối đầu nguy hiểm hơn hay thậm chí là thế chiến thứ ba? Nếu các bạn theo dõi tin tức quốc tế, chắc hẳn đã nghe đến một sự kiện rất đáng chú ý đầu tháng 8 năm 2025, khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố ra lệnh điều động 2 tàu ngầm hạt nhân đến khu vực mà ông gọi là thích hợp gần Nga. Đây không phải là lần đầu tiên Mỹ và Nga đấu khẩu hay là phô diễn sức mạnh quân sự, nhưng lần này mọi thứ dường như mang một sắc thái khác, căng thẳng và nguy hiểm hơn. Tàu ngầm hạt nhân là những cỗ máy chiến tranh tối tân mang theo tên lửa đạn đạo có thể hủy diệt cả một thành phố trong vài phút. Vậy tại sao Mỹ lại làm điều này và tại sao lại chọn đúng vào thời điểm này? Cả Mỹ và Nga đều sở hữu kho vũ khí hạt nhân đủ sức xóa sổ hành tinh này nhiều lần. Khi Mỹ quyết định đưa tàu ngầm hạt nhân áp sát Nga, đây không chỉ là một quyết định quân sự mà còn là một thông điệp chính trị cực kỳ mạnh mẽ. Câu hỏi được đặt ra là tàu ngầm hạt nhân của Mỹ, chúng sẽ xuất hiện ở đâu? Trước tiên hãy nói về địa lý, vì đây là yếu tố cốt lõi giúp chúng ta hiểu tại sao tàu ngầm hạt nhân lại quan trọng đến như vậy trong cuộc đối đầu này. Mỹ và Nga đều sở hữu bờ biển dài, và tàu ngầm hạt nhân không chỉ đơn giản là những con tàu lặn dưới nước. Chúng là những cỗ máy chiến tranh tối tân, được thiết kế để hoạt động âm thầm, gần như không thể bị phát hiện và mang theo tên lửa đạn đạo với đầu đạn hạt nhân có khả năng tấn công bất kỳ mục tiêu nào trên thế giới. Những con tàu này có thể lặn sâu hàng trăm mét, di chuyển hàng tháng trời mà không cần nổi lên mặt nước. Quan trọng nhất, chúng là một phần không thể thiếu trong bộ ba hạt nhân của các siêu cường. Bộ ba này gồm có tên lửa trên đất liền, máy bay ném bom chiến lược và tàu ngầm dưới lòng biển. Vậy, Mỹ triển khai tàu ngầm hạt nhân gần Nga, cụ thể là ở đâu? Thông tin chính xác về vị trí của các tàu ngầm này thường được giữ bí mật tuyệt đối, nhưng chúng ta có thể suy đoán dựa trên những khu vực chiến lược. Về đường bờ biển, Nga có một đường bờ biển dài, rộng, trải dài ở nhiều vùng địa lý quan trọng. Ở phía Tây, khu vực biển Baltic là nơi Nga đối đầu trực tiếp với các nước NATO như là Ba Lan, Litva và Estonia. Đây là một điểm nóng, vì NATO thường xuyên tổ chức tập trận ở chỗ này, khiến Nga luôn trong trạng thái phải cảnh giác. Tiếp đó, Biển Đen là một khu vực nhạy cảm khác, đặc biệt là khi Nga sát nhập Crimea vào năm 2014 và xung đột ở Ukraine bùng nổ. Biển Đen là nơi Nga duy trì hạm đội Biển Đen. Mỹ cùng các đồng minh NATO cũng thường xuyên đưa tàu chiến đến đây để thử phản ứng của Nga. Ở phía Bắc, Bắc Băng Dương là một đại dương mênh mông và cũng là một khu vực đặc biệt quan trọng. Đây là nơi Nga đặt căn cứ hải quân lớn Murmansk thuộc bán đảo Kola, nơi đóng quân của nhiều tàu ngầm hạt nhân lớp Borei, niềm tự hào của hải quân Nga. Trong môi trường khắc nghiệt của Bắc Cực với lớp băng dày và điều kiện thời tiết rất xấu, tàu ngầm hạt nhân có thể ẩn mình một cách hoàn hảo, khiến việc phát hiện trở nên cực kỳ khó khăn. Mỹ cũng hoạt động ở khu vực này với hạm đội tàu ngầm lớp Ohio, tận dụng lớp băng để che giấu vị trí và gây áp lực lên Nga. Ở phía đông của Nga, bán đảo Kamchatka ở vùng Viễn Đông là một điểm nóng khác. Tại đây, Nga duy trì một căn cứ có tên là Rybachi, nơi đóng quân của phần lớn tàu ngầm hạt nhân thuộc hạm đội Thái Bình Dương. Điều đáng chú ý là căn cứ này vừa bị ảnh hưởng bởi một trận sóng thần sau trận động đất rất mạnh vào ngày 30 tháng 7 năm 2025, khiến Nga có thể đang ở vị trí bất lợi. Liệu Mỹ có đang tận dụng điểm này để đánh vào những điểm yếu của Nga? Rất có thể là như thế. Khu vực Thái Bình Dương rộng lớn cũng cho phép tàu ngầm Mỹ hoạt động ở vùng biển quốc tế, nơi Nga khó kiểm soát, tạo ra một áp lực mạnh mẽ. Địa lý ở đây bây giờ không chỉ là vị trí mà còn là về khả năng kiểm soát những tuyến hàng hải và các điểm nóng chiến lược. Tàu ngầm hạt nhân Mỹ với khả năng lặn sâu và di chuyển linh hoạt có thể xuất hiện ở bất kỳ khu vực nào gần Nga, từ biển Baltic, Biển Đen, Bắc Cực cho đến Thái Bình Dương. Đó là về mặt địa điểm, còn về mặt thời gian. Tại sao Mỹ lại chọn thời điểm này để triển khai tàu ngầm hạt nhân gần Nga? Thì có một vài yếu tố đang thúc đẩy quyết định này từ phía Mỹ. Một, vẫn luôn là xung đột ở Ukraine, câu chuyện nóng nhất trong những năm gần đây. Hai là những phát ngôn từ phía Nga. Và ba là quyết định chiến lược cá nhân của Tổng thống Mỹ ông Donald Trump. Hãy nói về xung đột ở Ukraine trước, vì đây vẫn là tâm điểm của căng thẳng giữa Mỹ và Nga. Kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự tại Ukraine vào năm 2022, Mỹ và các đồng minh ở NATO đã hỗ trợ Ukraine mạnh mẽ. Đối với Nga thì Ukraine luôn là một làn ranh đỏ trong chiến lược an ninh của họ. Nga coi sự mở rộng của NATO về phía đông, đặc biệt là Ukraine, là mối đe dọa trực tiếp đến an ninh của nước này. Trong bối cảnh này, Tổng thống Donald Trump ở nhiệm kỳ thứ hai đã áp dụng một cách tiếp cận cứng rắn hơn với Nga. Ông thậm chí đưa ra tối hậu thư yêu cầu Nga phải giải quyết xung đột ở Ukraine trong ngắn ngày, nếu không sẽ phải đối mặt với những lệnh trừng phạt mới. Đây là một yêu cầu gần như bất khả thi
vì Nga không có ý định rút quân hay nhượng bộ. Phản ứng từ Nga rất gay gắt. Ông Medvedev, một nhân vật nổi tiếng của Nga, bây giờ thì ông đang là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga, gọi tấu hội thư của Mỹ là hành động có thể đẩy hai nước vào một cuộc đối đầu lớn hơn. Thế nên việc Mỹ triển khai tàu ngầm hạt nhân được xem là cách để ông Donald Trump gia tăng áp lực, gửi thông điệp rằng Mỹ không chỉ nói suông mà sẵn sàng hành động. Và bạn có biết được không, ông Medvedev là một nhân vật cũng nổi tiếng với những tuyên bố mạnh mẽ. Cuối tháng 7 năm 2025, ông nhắc đến hệ thống Dead Hand. Đây là một cơ chế hạt nhân tự động được Liên Xô phát triển từ thời kỳ chiến tranh lạnh. Hiểu một cách nôm na, hệ thống này được thiết kế để tự động phóng đòn trả đũa hạt nhân nếu Nga bị tấn công và lãnh đạo của Nga không thể làm gì vào thời điểm đó. Tất cả đều sẽ tự động. Đây là một cuộc chiến tâm lý, nơi cả hai bên đang cố gắng phô diễn sức mạnh và dọa dẫm đối phương. Và yếu tố còn lại đó là câu chuyện cá nhân của ông Donald Trump. Sau khi đắc cử thì ông Trump muốn khẳng định mình là một lãnh đạo mạnh mẽ, mà mạnh mẽ thì cần phải đi kèm với những sức mạnh về mặt quân sự. Việc triển khai tàu ngầm hạt nhân không chỉ gây áp lực lên Nga mà còn là cách để ông Donald Trump củng cố hình ảnh của mình. Chuyện này thì cũng không phải là xa lạ gì, bởi vì ngay trong nhiệm kỳ đầu tiên, ông Donald Trump đã rút Mỹ khỏi Hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung và Hiệp ước bầu trời mở. Đây vốn là hai hiệp ước rất quan trọng trong hệ thống kiểm soát vũ khí toàn cầu. Mỹ rút thì Nga sau đó cũng rút khỏi những hiệp ước này, dẫn đến một cuộc chạy đua vũ trang mới. Giờ hãy cùng nhìn vào những sự kiện mới nhất để hiểu rõ hơn bối cảnh của sự việc này. Vào cuối tháng 7 năm 2025, một trận động đất mạnh 8,5 độ Richter đã xảy ra gần bán đảo Kamchatka ở vùng Viễn Đông Nga, gây ra sóng thần và làm hư hại căn cứ tàu ngầm hạt nhân của Nga. Và đây lại là một trong những căn cứ quan trọng nhất của Nga, nơi đóng quân của phần lớn tàu ngầm hạt nhân thuộc hạm đội Thái Bình Dương. Và chỉ một ngày sau sự kiện này thì ông Donald Trump tuyên bố triển khai tàu ngầm hạt nhân. Thời điểm này quá trùng hợp khiến nhiều người đặt câu hỏi, liệu Mỹ có đang tận dụng thời điểm Nga gặp khó khăn để mà tăng áp lực hay không? Căn cứ Rybachi bị hư hại có thể làm giảm khả năng sẵn sàng chiến đấu của Nga tại hạm đội Thái Bình Dương, và điều này tạo cơ hội cho Mỹ thể hiện sức mạnh. Và để cho câu chuyện thêm phần trực quan thì hãy cùng tìm hiểu sâu hơn nữa về sức mạnh của tàu ngầm hạt nhân, thứ đang làm nóng cuộc đối đầu này. Nếu như triển khai một cái tàu gì đó thì có lẽ cả thế giới cũng không quan tâm, nhưng đây lại là tàu ngầm hạt nhân. Như đã nói, tàu ngầm hạt nhân là một phần quan trọng trong bộ ba hạt nhân của cả Mỹ và Nga, cùng với hai cái nữa đó là tên lửa liên lục địa và máy bay ném bom. Chúng khó đoán vì khả năng hoạt động bí mật, tàu ngầm khó bị phát hiện, tàu ngầm cũng có sức mạnh hủy diệt khủng khiếp. Một tàu ngầm hạt nhân có thể mang theo nhiều tên lửa đạn đạo, mỗi tên lửa như vậy lại mang theo nhiều đầu đạn hạt nhân, đủ sức phá hủy các mục tiêu cách xa hàng nghìn km. Về phía Mỹ, hạm đội tàu ngầm lớp Ohio là niềm tự hào của hải quân nước này. Mỗi chiếc tàu ngầm lớp Ohio có thể mang theo 24 tên lửa, mỗi tên lửa mang từ 8 đến 12 đầu đạn hạt nhân. Tính ra, chỉ một tàu ngầm đã có sức mạnh tương đương hàng trăm quả bom hạt nhân ném xuống Hiroshima. Và Mỹ thì sở hữu đến 14 tàu ngầm lớp Ohio. 14 tàu ngầm này thì không phải là triển khai cùng một lúc, có khoảng 8 đến 10 chiếc thường xuyên hoạt động trên các đại dương. Những con tàu này lặn sâu hàng trăm mét, di chuyển liên tục trong nhiều tháng, không cần tiếp nhiên liệu và hoạt động ở những khu vực khắc nghiệt như Bắc Cực hay Thái Bình Dương. Nga thì cũng rất khủng. Tàu ngầm lớp Borei là câu trả lời của họ. Mỗi chiếc này mang 16 tên lửa, với mỗi tên lửa mang từ 6 đến 10 đầu đạn hạt nhân, tầm bắn lên đến hơn 9.000 km. Và Nga hiện có tổng cộng hơn 4.300 đầu đạn hạt nhân triển khai hoặc lưu trữ, nhiều hơn Mỹ, khiến họ tự tin trong chiến lược của mình. Điều thú vị là cả Nga và Mỹ đều hiểu rằng tàu ngầm hạt nhân không chỉ để tấn công mà còn để răn đe, giống như khi rút dao ra nhưng không chém. Khi Mỹ đưa tàu ngầm hạt nhân áp sát Nga, có thể là cách để Mỹ khẳng định họ ở ngay trước cửa nước Nga mà nước Nga không thể biết. Nhưng Nga cũng đáp trả, Nga biết hết và Nga cũng có vũ khí tương tự. Cuộc đối đầu này giống như một màn so găng đầy căng thẳng, nhưng hai bên chưa tung ra nắm đấm nào, chỉ mới đang vờn nhau. Cả hai đều không muốn nhường bước. Vậy thì những gì Mỹ làm có thể dẫn đến một cuộc chiến tranh hay không? Những nhà phân tích an ninh cho rằng việc triển khai tàu ngầm hạt nhân chủ yếu là một động thái mang tính biểu tượng tâm lý và răn đe đối phương. Tàu ngầm hạt nhân Mỹ đã luôn hoạt động trên toàn cầu từ xưa cho đến nay, từ Đại Tây Dương, Thái Bình Dương đến Bắc Băng Dương, có thể vẫn đang hoạt động gần Nga nhưng bây giờ mới tuyên bố. Và Nga thì cũng luôn nói rằng Nga có khả năng tương tự và Nga cũng luôn theo dõi sát sao tàu ngầm của Mỹ. Nói là vậy, tuy nhiên cũng phải khẳng định rằng nguy cơ thì vẫn luôn tồn tại. Nếu Mỹ tiến sát Nga thì Nga cũng sẵn sàng tiến sát Mỹ hoặc đáp trả bằng các hành động quân sự mạnh mẽ hơn, ví dụ như là điều động thêm tàu ngầm hoặc thử nghiệm vũ khí hạt nhân mới. Điều này khiến cho căng thẳng leo thang ngoài tầm kiểm soát. Nhưng cũng đừng quá lo, cả Mỹ và Nga đều đã có những bài học trong quá khứ, đều có những lần suýt mất kiểm soát.
Họ đều hiểu rằng một cuộc chiến hạt nhân sẽ không có người thắng. Họ đang chơi một ván cờ với nhau, mỗi bên cố gắng thể hiện sức mạnh mà không vượt qua làn ranh đỏ. Vấn đề là làn ranh đó đôi khi rất mong manh, đặc biệt khi cả hai bên đều sử dụng những ngôn từ mạnh mẽ và những động thái quân sự để gửi đi thông điệp của mình. Bạn nghĩ rằng điều này sẽ dẫn đến đâu? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.